Chào bạn thân mến, vậy là nửa đầu 2024 đã khép lại và bạn cũng như mèo, hãy dành chút thời gian để xem lại chặng đường 6 tháng vừa qua của mình như thế nào nhé. Đầu tiên có thể nói khi quyết định làm podcast, mèo đã chọn thử sức bản thân xem mình có thể làm được gì và đạt được gì với phương tiện truyền thông này. Ý tưởng này xuất phát từ suy nghĩ mình muốn tạo thêm một lựa chọn cho độc giả để mang thông tin và thông điệp đến với nhiều người hơn, hoặc có thể tiếp xúc nhiều hơn với các bạn qua các giác quan nghe và cảm nhận, và thậm chí có thể đưa bạn vào giấc ngủ, biết đâu được nè. Thử thách ở đây có thể kể đến như thông điệp nên truyền tải ra sao để thính giả nghe xong có thể nhớ được ít nhất một điều trong đó, hoặc nhận ra điều mèo đang muốn gửi đến là gì. Kế đến là biên soạn kịch bản và giọng nói thu âm. Tiếp theo là thiết kế phần hình ảnh, hiệu chỉnh âm thanh như thế nào để tạo hiệu ứng thu hút, và đến cả tựa đề. Liệu mình nên đặt cái tựa bắt trend hay chỉ đơn giản là cái trọng tâm của bài? Rồi sau đó lựa chọn công cụ phương tiện để giúp mình hiện thực hóa những điều đó. Ít nhất dù nó không hoàn toàn chuyên nghiệp bài bản như những người có chuyên môn, nhưng nên có sự chỉnh chu trong đó. Bạn thấy đó, bề nổi các bạn có thể thấy là những chiếc video, hình ảnh, âm thanh là thì bên dưới nó cả một đống thứ phải làm và phải đạt chuẩn tối thiểu của bản thân đề ra. Và thực tế khi bắt tay làm, mèo phải thừa nhận là vẫn có những va vấp thiếu sót, mà đúng là chỉ khi mình làm thì mình mới có được những trải nghiệm và học được những điều chưa hoàn chỉnh như vậy. Bạn cũng vậy, nên nhìn lại theo cách tương tự, xem mình đã làm được gì và mình đã học được gì. Đừng quá chú trọng vào những điểm yếu, khuyết điểm, vì nó không định nghĩa bạn mà nó giúp bạn tốt hơn trong tương lai. Như trong kỳ đầu tiên nói về chủ đề nước, việc thu âm đã mắc lỗi kỹ thuật nên âm thanh không mang lại đúng tinh thần thông điệp của bài, và khi nghe cảm giác như chủ thớt đang bị thiếu nước trong khi lời khuyên bảo người khác nhớ uống nước. Mãi đến khi thu âm bài thứ 2 mới phát hiện ra lỗi kỹ thuật này bạn à. Và cũng biết ơn những người bạn chân thành đã phản ánh điều này cho mèo. Rồi đến kỳ thứ 2 về chủ đề núi, rút kinh nghiệm lần trước, bài đã được thu âm nghe rõ ràng hơn, thông điệp dễ tiếp nhận hơn và lượt tìm nghe tương đối khá đủ khích lệ để đi tiếp. Bạn còn nhớ thông điệp núi gửi đến là gì không? Nếu nước nhắc về uyển chuyển như sông, thì núi nhắc đến vững chãi như núi. Bạn có thể nghe lại, hoặc những ai chưa nghe có thể tìm nghe lại bài của tháng 2. Đến kỳ thứ 3, mèo đã chọn một chủ đề sắc muối số đông, đó là nhắc về tính nhân văn ở môi trường công sở. Vì trong suốt năm 2023 và trước đó, mèo xem bản phân tích dữ liệu về các bài viết đã phát hành của mình, nhận ra mọi người có khuynh hướng tìm kiếm làm sao có môi trường làm việc lành mạnh, tích cực. Mặc dù các bài viết chủ đề này đã đưa ra phương hướng chiến thuật để đạt được điều đó, nhưng nó chỉ dừng lại ở mặt đọc để biết rồi thôi, vì tôi không thể làm được. Thật ra điều sâu cùng trong đó nó lại nằm ở chính mỗi người. Chúng ta có thực sự muốn thay đổi và chọn khác đi hay không? Và trong đó yếu tố chi phối đằng sau cái muốn và cái làm là trái tim từ bi mẫn cảm của mình có còn ở đó hay không. Chủ đề tháng 3 mèo lấy nhân làm tựa. Nhân là con người và cũng là nguồn cơn của mọi sự. Mèo đã chia sẻ 2 ví dụ thực tế từ chính trải nghiệm của bản thân về viễn cảnh kết quả tích cực của lấy nhân làm gốc. Nó trông như thế nào và phản chiếu qua một con người thực tế nó như thế nào, mà mèo đã may mắn là nhân chứng và là người được lợi từ đó. Nó không phải là lý thuyết suông. Tuy nhiên, bài đã không nhận được sự đón nhận của số đông, và mèo nghĩ mình nên thay đổi khẩu vị vào kỳ tháng 4 với chủ đề nắng, với chút văn chương thơ thẩn để nhắc về sức khỏe thể chất và tinh thần đến từ món quà vô hạn của tạo hóa là ông mặt trời. Và bài tháng 4 này đã thành hit của hành trình 6 tháng đầu năm và được mọi người đón nhận một cách nhẹ nhàng. Thế thông điệp của ông mặt trời là gì vậy ta? Có ai còn nhớ hay không? Tiếp đến, để chuẩn bị cho kỳ đánh giá nửa đầu năm, dù là dân công sở hay người làm việc tự do hay bất kỳ ai,
Mèo tin đó là việc ai cũng nên làm và đã chọn chủ đề dũng cảm để nhắc đến lý do vì sao chúng ta thường né tránh những việc khó hay những điều không bao giờ mang lại cảm giác dễ chịu. Nếu bạn đã nghe bài của tháng 5, bạn sẽ nhận ra điều mèo muốn nói trong bài này không phải là hãy dũng cảm lên, hãy vượt qua nỗi sợ, mà là hãy nhìn vào cái bạn đang thấy là gì, và cái thấy đó dẫn đến cái nghĩ gì, và cái nghĩ gì đó làm khởi sinh động cơ, động lực mạnh mẽ để đi đến bước cuối cùng là hành động hay không. Nếu bạn luôn lừng khừng trì hoãn, tức nó đang phản ánh mục tiêu, hệ giá trị, động cơ của bạn đang có những phản hồi cần bạn nhìn lại. Nếu bạn không đánh giá lại bằng cách phản chiếu ở những góc độ khác hơn, hoặc dù bạn đã làm điều đó hàng trăm lần nhưng vẫn không đi đến đâu, thì lời khuyên là bạn không nên làm gì cả và bỏ qua điều bạn đang muốn đó, vì cơ bản nó mãi mãi là điều bạn không thể giải quyết. Lý do mèo chia sẻ những điều này trong bài là để chuẩn bị cho hành trình 6 tháng tiếp theo của mỗi người, liệu nó sẽ tốt hơn hay là vẫn u như kỹ là y như cũ. Ngoài ra, mèo có nhắc đến một điều mà dũng cảm đúng đắn sẽ mang lại trạng thái tinh thần lành mạnh cho chúng ta. Và một lần nữa, bài không được đón nhận cho lắm, có thể là vì cái tựa, hoặc đây là điều đã được nói đến rất nhiều rồi. Dù sao thì nếu hôm nay bạn đang nghe mèo và bạn chưa có nghe hoặc cảm thấy tò mò về việc dũng cảm đúng đắn là sao, mong bạn sẽ tìm bài chủ đề tháng 5 để nghe và hiểu rõ hơn nhé. Và chủ đề tháng 6 là chủ đề mèo khá là tâm huyết và cảm thấy khó để mà truyền đạt nó. Và kịch bản sau cùng phát sóng là kịch bản đã chỉnh sửa N lần so với bản gốc ban đầu. Mèo mượn Hạ để nói về ký ức, vì mèo nhận thấy chúng ta chưa bao giờ xem ký ức là vị thầy cuộc đời của mình. Chúng ta nhắc về ký ức theo cách đó là cuộc đời mình đã trải qua, và hơn nữa nó là personal identity, mèo gọi là định vị cá nhân, để nuông chiều cái tôi rằng cuộc đời tôi mới này nọ hơn cuộc đời bạn. Có những người né tránh nhắc về ký ức vì nó là một thứ đáng sợ. Có những người thích nhắc về nó như một chiến tích, và cũng có những người tìm về ký ức như một sự thi vị cuộc sống. Dù là gì thì ký ức nó mang thông điệp giúp chúng ta sống tốt cho hiện tại và vì tương lai mong muốn. Quan trọng hơn nữa, nó không chỉ cho bản thân mà còn những người xung quanh mình. Nếu bạn muốn biết cụ thể hơn, có thể tìm nghe bài chủ đề tháng 6 mang tựa là Hạ nhé. Đối với mèo, khi nhìn lại chặng đường đã qua, từ lúc bắt đầu với những mò mẫm không biết gì và rồi tích lũy được dăm ba thứ mới mẻ trong lựa chọn mới này của mình, cảm thấy mình thật giỏi so với lúc chưa bắt đầu, và khi bắt đầu quen dần thì cũng là lúc nâng tầm yêu cầu vì mục tiêu làm tốt hơn trong chặng đường tiếp theo. Mong bạn cũng sẽ tự đánh giá bản thân một cách công tâm và trân trọng những gì bạn đã làm được. Dù chặng đường đã qua như thế nào, bạn chỉ cần nhớ rằng hôm nay tốt hơn hôm qua một tẹo, và bền bỉ qua từng ngày, khoảng cách giữa thực tại và điều bạn muốn sẽ thu hẹp dần. Mèo tin rằng đến một thời điểm chín mùi, cây sẽ trổ quả, nó sẽ đến vào thời điểm bạn ít mong đợi nhất. Ok, chắc là phải ngưng tại đây và nhá hàng bạn xíu chủ đề tháng 7 về bạn bè. Trong bài kỳ này, bạn sẽ thấy một khía cạnh mới trong quan điểm bạn bè và lợi ích trong cách tiếp cận đó. Mong bạn sẽ tiếp tục ủng hộ và khích lệ mèo hen. Nhân đây một lần nữa, mèo rất biết ơn những người bạn đã luôn ủng hộ mèo và cả những chia sẻ đóng góp giúp mèo hoàn thiện hơn nữa. Cảm ơn và cảm ơn. Hẹn gặp lại bạn. Và nếu bạn cần một người bạn lắng nghe thì đừng quên đã có mèo ở đây nhé.